Hello, welcome you back to my English class. So now let's review your previous lesson. Chào mừng các bạn quay trở lại với môn học cô giáo nhé. Chúng ta sẽ ôn tập lại nội dung bài trước nha. Now listen to me. What's your address? What's your address? Bài buổi trước chúng ta học về Unit 1 đúng không ạ? Địa chỉ của bạn là gì? What's your address? Okay, now listen and repeat after me. Các em nghe nhắc lại cho cô giáo nào. Hi Nam, nice to see you again. Hi Mai, nice to see you too. Mai, this is Chung. He's a new pupil in our class. Hello, Chung. Nice to meet you. Nice to meet you too. Where are you from, Chung? I'm from Da Nang. But now I live with my grandparents in Hanoi. But now I live with my grandparents in Hanoi. What's your address in Hanoi? What's your address in Hanoi? It's 81 Trần Hưng Đạo Street. Where do you live? I live in flat 18 on the second floor of Hanoi Tower. Ok, các bạn lưu ý một số cái từ vựng các bạn phát âm cho nó đúng ạ. Đó là từ pupil, our class, live, live with, tuyệt đối không được là life nhá. Live with. Address, street, floor, on the second floor, Hanoi Tower. Các em hãy dừng video của cô giáo lại và chúng ta luyện đọc bài thoại nhé. Giờ sách ra và luyện đọc bài thoại. Nào bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần số 2, đó là point and say. Cô giáo sẽ hướng dẫn các bạn cách đọc các cụm từ ở phần từ vựng ạ. Một câu khi các em muốn biết địa chỉ của bạn mình là gì hay là nơi nào, ta sẽ đặt câu hỏi với bạn mình. What's your address? What's your address? Và cách trả lời cho câu hỏi này chúng ta bắt đầu bằng it's, sau đó đến địa chỉ của nhà mình. Được chưa ạ? Thì ở đây chúng ta có 4 địa chỉ. 105 Hoa Bình Lane. 105 Hoa Bình Lane. 97 Village Road. 97 Village Road. 75 Hai Bà Trưng Street. 75 Hai Bà Trưng Street. Flat 8 Second Floor City Tower. Flat 8 Second Floor City Tower. Okay, that's all for today. Bye bye. Tạm biệt các bạn nhé. Các bạn nhớ xem lại video nhiều lần để chúng ta ghi âm giải bài cho cô giáo nha.